Hello mọi người, tôi là Vinh và bây giờ tôi sẽ giới thiệu cho mọi người một cái mẫu máy khoan pin mới vừa về shop của hãng Stanley. Con này mã của nó là SPH201D2K. Nó khác cái con mẫu trước của mình là SC20. Thì cái con kia thì nó sẽ có những số điểm khác biệt. Thì bây giờ mình sẽ cho mọi người thấy cái sự khác biệt đó là gì. Khác biệt đầu tiên là về cái thùng đựng. Thì cái thùng đựng của cái con mình bán lúc trước thì nó chỉ có nó nhỏ hơn, nó ốm hơn. Con này thì nó mập hơn và ở trên cái khóa con này thì nó là kim loại, còn cái khóa kia là bằng nhựa. Sản phẩm này thì được sản xuất tại Trung Quốc. Những cái máy đồ pin thì nó sản xuất tại Trung Quốc đó. Hoặc là Mexico. Mexico thì chỉ sản xuất cho thị trường Mỹ thôi, thị trường châu Mỹ. Mọi người không có nhập được cái đồ đó về Việt Nam trừ khi là xách tay. Mà nếu là xách tay thì nó sẽ không có được bảo hành. Cái điều đập vô mắt chúng ta đầu tiên ở đây là chữ Trustless. Thì con này là dòng không than. 18V không than, pin 18V và 1.3A của hãng Stanley. Đây. Thì về màn hình chúng ta sẽ thấy nó thiết kế giống như cái máy của DeWalt ha. Chữ Trustless này rất là rõ ràng ở đây chúng ta có thể thấy không than. Đây là cục pin. Về thiết kế thì nó cái màu sắc này nọ thì nó giống DeWalt và cái motor của nó thì cũng giống. Riêng cục pin thì rất là đặc trưng của hãng Stanley đó, cục pin như thế này. Đó. Con này có hai chế độ tốc độ. Cái gì vậy? Con này chưa qua hết tua ha. Tốc độ của nó là từ 0 đến 430 vòng trên phút nếu là chúng ta chạy tốc độ chậm này. Còn nếu chúng ta chạy tốc độ nhanh là từ 0 tới 1700. So với DeWalt thì tốc độ nó sẽ thấp hơn. Giống như con DeWalt 796 thì giá nó tới khoảng tốc độ nó khoảng 2000 hơn. Đầu kẹp đó là 13. Rồi, con này nó có 22+1 cấp trượt và một chế độ búa. Đây chế độ búa để chúng ta khoan tường. Đó. Máy cấp độ trượt thì khoảng cấp 10 thì bắt đầu nó cầm không nổi ha. Thì cái đây thì nó không có ghi cái lực kéo bao nhiêu, thì cái này mình sẽ coi cái catalog nhà sản xuất mình coi. Để coi trong cái này nó có ghi không. Ở đây thì nó không có ghi ha. Đây là hàng chính hãng nha mọi người, hàng nhập khẩu chính hãng bảo hành 6 tháng. Nên là chúng ta không có lo lắng về vấn đề khi chúng ta mua. Rồi, thì ở đây con này thì nó sạc tầm khoảng lực kéo của nó là 55 Newton nhân mét. 55 Newton nhân mét. Con 796 là 70 Newton nhân mét thì chúng ta có thể so sánh đó. Cái con 55 Newton nhân mét thì chúng ta dư sức để chúng ta khoan bắt chích hay là những cái công việc bình thường làm gỗ, hoặc là chúng ta hay đi lắp camera bắt khoan tường nhẹ. Khoan bê tông thì nó hơi mệt mỏi nha. Khoan bê tông thì con này nó không phù hợp lắm, nó chỉ phù hợp khoan tường, khoan gạch men, khoan thạch cao, khoan gỗ, khoan sắt thì nó có thể đáp ứng rất tốt cho mình. Tại vì cái con mình trước cái con CH20 thì nó đã đáp ứng rồi mà nó có than, con này nó không than luôn mà nó như thế này nữa thì mình nghĩ nó sẽ ok hơn nữa. Thì cả hai cục pin đều là 1.3A pin lithium. Ủa kỳ vậy? Đây để là coi 2A, pin 2A nha. Sự khác biệt ở đây là pin 2A. Cái con kia thì nó chỉ có 1.3A thôi, còn cái con này nó tới 2A luôn. Pin nó dung lượng nó cao pin hơn, vì vậy là nó mắc tiền hơn. Vậy nó mắc tiền hơn là có hai lý do. Một là dung lượng pin cao hơn, hai là động cơ không chở than, và động cơ có cái tốc độ và cái tốc độ con kia chỉ có 1.500 thôi, con này tới 1.700 và cái lực kéo con kia là tầm khoảng 50 Newton nhân mét, còn này là 55, cao hơn một chút. Ở đây là cục sạc của nó, sạc 220, nó sạc output là 1A. Thì với cục sạc này thì nếu mình sạc cục pin này nó tầm khoảng 1 tiếng đến 2 tiếng. Ở đây nó có ghi, thì chúng ta xem ở ngoài cái hộp nó có ghi. Đây. Ở bên Mỹ thì nó bảo hành 2 năm, nhưng mà ở Việt Nam thì chỉ có 6 tháng thôi. Thời gian sạc là 2 giờ. 55 Newton nhân mét. Max torque là lực tối đa. Động cơ không chở than. Tốc độ đây. Đầu kẹp ở đây. Đầu kẹp ở đây là đầu kẹp bằng nhựa auto lock. Nhựa ở đây, nhựa phía ngoài, ở trong vẫn kim loại nha mọi người. Còn cái đầu kim loại và hoàn toàn thì nó sẽ mắc tiền hơn nữa. Nếu mà khoan gỗ thì nó khoan được tới 35mm, khoan sắt là 13, còn khoan tường là 13mm. Thì mình nghĩ nhiêu đây là dư sức để chúng ta sử dụng gia đình rồi. Dư sức rồi. Thì con này đang bán tại Thích Làm Mộc là giá là 3.740.000. Khi mà mình mua con này thì chúng ta sẽ cân nhắc với con DeWalt 785
Và quách 785 thì giá là 3.230.000. Nó cũng có chế độ búa, nó cũng giống như thế này nhưng mà nó là có than, còn con này không than. Còn nếu mà chúng ta muốn mua nó cao cấp không than mà cao cấp hơn nữa thì con 796 là lựa chọn số 1 với giá tiền là 4.480.000 giá hiện tại. Ok, nếu mà mọi người muốn mua sản phẩm này thì cứ đến Thích Làm Mộc. Đây có thể là thêm một lựa chọn nữa cho những ai không có nhiều tiền để mua 796 nhưng mà muốn có con không chổi than và có thể có búa nữa, không chổi than mà có búa nữa và lực kéo đầy đủ, pin 2A, pin lithium thì mình nghĩ con này là một lựa chọn phù hợp. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Nếu thích hãy đăng ký subscribe trên kênh YouTube hoặc like trên fanpage để mua hàng. Địa chỉ cửa hàng là 257/5 Lý Thường Kiệt, phường 15, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Số điện thoại 0236 710 9797. Tôi là Vinh, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.